thúc có hậu của Cẩm Y chi hạ, Nghị đoàn tụ với Cẩm Hạ Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận thật cuốn hút người xem. Kinh đô đã lâu không nhìn thấy những bông tuyết bay như vậy, trắng như ngọc, như thể ông trời muốn gột rửa bụi trần cho Lục Nghị. Cẩm Hạ nhìn ra ngoài cửa sổ, trong mắt có sương mù, cắn môi dưới, mỉm cười, mặc một bộ váy và áo khoác màu hồng rồi vội vã đi vào nhà tù. Cô duyên dáng đứng đó, niềm vui trong lòng hiện rõ. 3 năm chờ đợi dường như không dài bằng khoảnh khắc này. Cánh cửa nhà tù từ từ mở ra, Lục Nghị xuất hiện trong tầm mắt Dinh Xia, cô chạy về phía anh với nụ cười và nước mắt. Nhớ ngày đêm, ôm anh thật chặt. Nép mình trên vai Lục Nghị, đôi mắt tươi cười trong trẻo và vòng tay ôm chặt của Lục Nghị cuối cùng cũng làm dịu đi trái tim đang treo lơ lửng của mùa hè này. Giá của Cẩm Hạ, nhẹ nhàng xoa xoa vết chai gầy gò trên tay cô, ánh mắt anh rơi vào người mà anh nhớ nhung suốt ngày đêm, chắc hẳn cô đã chờ đợi trong tuyết rất lâu. Tôi không khỏi cảm thấy đau đớn trong lòng. Mùa hè năm nay, nhìn thấy Lục Nghị nhìn mình, cô lại mỉm cười quay đầu lại tựa đầu vào vai anh, nghe anh kể tin tức về việc phục chức của quan chức, cô bị thuyết phục khi anh nói tất cả tiền đều vào gia đình nằm dưới sự kiểm soát của cô ấy. Hai người sánh bước bên nhau, đột nhiên im lặng, bông tuyết lặng lẽ rơi, nhưng sự im lặng đáng giá ngàn lời nói. Lục Nghị vốn muốn quay lại Lục phủ nhìn một chút, nhưng thời tiết lạnh buốt, mùa hè này nàng đã có chút cứng người vì lạnh. Nghĩ rằng nếu không có Lục phủ hẳn là vắng vẻ. Đã ở được 3 năm, không bằng đến nhà Cẩm Hạ trước để cô sưởi ấm và ăn chút đồ. Hạ liền kéo chặt cánh tay của hắn, cười nói, Ê đại nhân, ngươi đoán xem bây giờ ta muốn dẫn ngươi đi đâu? Trong mắt Lục Nghị lóe lên một tia sáng, hắn hỏi, Ê có phải không? Đây không phải là nhà của bạn sao? Nếu là gia đình tôi thì bạn không cần phải đoán. Ồ! Thưa ngài, chúng ta có thể nhanh lên được không? Mẹ, dì và chủ nhân đều đang đợi. Nhanh hơn một chút. Lục Nghị cười nói, được rồi anh nghĩ cô gái này chắc chắn lạnh, anh phải nhanh chóng bế cô đi để tránh bị lạnh. Vì vậy hắn nắm tay Cẩm Hạ chặt hơn, biểu diễn thành công, nhanh chóng tiến về phía trước. Đi được một lúc, Lữ Nghị phát hiện, mùa hè này không dựa vào sức lực của mình mà bước đi nhẹ nhàng, bay lượn như chim én. Trước kia, khi Lục Nghị vẫn cần dựa vào sức mạnh của anh, nhưng bây giờ đã khác rất nhiều. Mặc dù đã ở tù 3 năm, nhưng Lục Nghị tự tin rằng mình không hề sa sút về môn kiên gông hay võ thuật. Ngoài việc mất tích vào mùa hè này trong tù, anh ấy còn đang âm thầm luyện tập khí công, điều này không chỉ có thể giết thời gian mà còn có tác dụng tạm thời xoa dịu nỗi đau tương tư, nếu không anh ấy có thể sẽ phát điên. Bây giờ, thành công mùa hè này thật sự đã tiến bộ rất nhiều, anh đang thầm nghĩ. Nhìn thấy Lục Nghị trầm tư, Cẩm Hạ tưởng hắn còn đang suy nghĩ nên đi đâu, liền nói, đại nhân, chúng ta sắp đến rồi. Tòa nhà 2 tầng bên kia đường, trong nhà hàng có tấm bảng ghi ở nhà hàng Giang Di, và một câu đối treo hai bên cửa chính ghi Giang Di tập hợp các món ăn từ khắp nơi trên thế giới và nếm thử tất cả hương vị trong đó. Hiểu rõ, Dương Nhạc cũng đã hoàn thành tâm nguyện của mình. Cẩm Hạ gật đầu, cười nhìn Lục Nghị, Dương đầu bếp mỗi ngày đều không có ở đây, hôm nay hắn đích thân nấu cơm đón ngươi. Ta mượn của ngươi. Lai, cậu lại có thể ăn tiệc nữa rồi. Hai người bước vào nhà hàng, trong đại sảnh có Doan Mu, Linh Lan, chú An Sinh, Giang Chen Quang, Giang Yue, Sang Gung Si, Ken Phu và những người khác đều không có khách. Lục Nghị biết cửa hàng đã đóng cửa đón mình. Nhìn thấy cảnh tượng như vậy, ngay cả Lục Nghị sống nội tâm cũng không khỏi cảm thấy ấm áp trong lòng. Khi mọi người nhìn thấy Lục Nghị và Dinh Si bước vào, họ đứng dậy chào đón. Lúc này Lục Nghị mới phát hiện Thượng Quan Hy có thai, nhìn qua như sắp sinh con, từ khóe mắt hắn nhìn thấy Dương Duyệt đang nhìn Thượng Quan Hy vui vẻ, có chút xao động nào. Bề ngoài,
Hắn ôm bên mình chính là mùa hè này hắn ngày đêm nhớ nhung, ngàn vạn lời nói chỉ có thể đè nén trong lòng lúc này chỉ có quả táo lăng của Adam mới bộc lộ cảm xúc của mình, nhưng không ai để ý. Chú An Sinh đi tới trước mặt Lục Nghị mấy bước, nhìn từ trên xuống dưới, vỗ vỗ vai hắn nói, đứa cháu yêu quý, cháu đã về rồi. Sau đó nghiêng đầu nhìn Kim Hạ, con gái, ta có nên quay lại không, uống rượu mừng đám cưới. Như thế này. Dinh Xia bị mất cảnh giác trước lời mở đầu của cô ấy. Cô ấy đỏ mặt và nói một cách nũng nịu, chú, sau đó nhìn Linh Lan bên cạnh chú An Sinh, gì, chú là người phụ trách chú Quan. Lục Nghị nghe Quý Hạ nói nũng nịu, trong lòng cảm thấy có gì đó, vô số kiến bò tới, nhưng lại không dám. Ánh mắt Lâm Linh đang hướng về phía hắn không biết Lâm Linh nghĩ gì về mình, cũng không biết nên nói chuyện với Lâm Linh thế nào. Linh Lan mỉm cười nhẹ nhàng nói, Lục Nghị, tôi chỉ yêu cầu bạn làm một điều, đừng để mùa hè này trôi qua. Còn lại không cần nhắc đến. Mọi chuyện đã trôi qua rồi, Giang Chen Quang. Và mẹ của Doan ngay lập tức anh lặp lại, quay lại là tốt rồi, quay lại là tốt rồi. Nút thắt trong lòng Lục Nghị cuối cùng cũng được cởi bỏ, anh giơ tay chào, dì Lâm yên tâm, Lục Nghị có thể nhìn thấy ánh sáng trở lại nhờ tình yêu sâu sắc và sự kiên trì của mùa hè này. Sao con dám để cô ấy thất vọng? Tôi sẽ bảo vệ cô ấy đến hết cuộc đời. Lâm Linh gật đầu, mọi người đều mỉm cười nhìn Cẩm Hạ, ngay cả cổ Cẩm Hạ cũng đỏ bừng. Anh Hạ nhưng dù sao cô cũng vẫn là một cô bé ngượng ngùng nói, anh đang giúp đỡ người lớn, tại sao lại luôn lôi kéo tôi vào? Tôi không lôi cậu vào thì ai sẽ đi? Ai không cho chúng tôi đón anh ấy? Chúng tôi phải đi một mình. Ngay cả chiếc xe ngựa Ken Phu đang tìm cũng cản đường. Chú An Sinh tiếp tục trêu chọc, mọi người đều bật cười. Lục Nghị liếc nhìn Cẩm Hạ, trong lòng đột nhiên mềm nhũn. Anh chưa bao giờ thấy Dinh Xia ngượng ngùng như vậy, anh chỉ muốn kéo cô lại để an ủi, nhưng anh chỉ có thể tạm thời chịu đựng ở nơi công cộng. Dương Nhạc tuy rằng đang cười, nhưng lại thầm cười lạnh, ê này, Hạ tiên sinh cũng có ngày hôm nay. Nhưng hắn chỉ coi Hạ này là em gái của mình, liền lập tức ra tay giải cứu, đừng chỉ nói suông, còn có rượu ngon và đồ ăn ngon. Ngồi xuống. Dương Thừa Uyển mời mọi người ngồi xuống, Dương Nhạc mời người phục vụ đồ ăn và rượu. Lục Nghị trước tiên múc một bát canh nấm đặt trước mặt Cẩm Hạ, để cho Nguyên Mẫu cùng Lâm Linh sưởi ấm trước. Nhìn nhau cười, lại tập trung vào Cẩm Hạ. Từ khi vào nhà hàng Giang Di, sắc mặt Cẩm Hạ càng ngày càng đỏ, nhưng cơ thể cô vẫn chưa hồi phục nhiều, cô chỉ uống mấy ngụm rồi đặt tay lên gò má hồng hào. Này, cuối cùng nó cũng đã được hâm nóng. Là món súp do Đây An nấu. Ấm áp và ngon miệng. Mùi vị rất ngon. Dương Thừa Vạn tiếp theo nói, ngon ngon. Nếu ngon thì ăn thêm một bát nữa. Nào, mọi người cùng ăn đi. Dinh Xia cũng đáp lại, đúng vậy, hiếm khi Đây An tự mình nấu ăn, mọi người cùng cười, vì vậy họ nâng ly và đổi ly, không khí rất vui vẻ. Lục Nghị tuy rằng đã xa mọi người 3 năm, nhưng khi đoàn tụ lại không hề có cảm giác xa lạ, thay vào đó anh cảm thấy lần hội ngộ này vô cùng ấm áp. Đối với Lục Nghị, đây là lần đầu tiên anh được trải qua một cuộc đoàn tụ trọn vẹn như vậy, trong bàng hoàng, anh cảm nhận được sự ấm áp như ở nhà, anh càng quyết tâm đưa vợ về nhà vào mùa hè này càng sớm càng tốt. Không ai ngạc nhiên khi chức vụ chính thức của Lục Nghị được phục hồi. Suy cho cùng, cha anh có tình bạn sâu sắc với hoàng đế. Cộng với năng lực quân sự và trí thông minh phi thường của anh, hiếm khi có đối thủ trong triều đình, hoàng đế đương nhiên sẽ không bỏ qua. Tài năng nên việc ông được phục hồi là hợp lý. Mẹ của Doan ban đầu không hiểu những câu chuyện nội tâm này mà chợt ngộ ra. Tuy nhiên, khi hiểu biết sâu hơn, nỗi lo lắng của bà cũng tăng lên.
Cô thầm lo lắng, Lục Nghị đã còn khá trẻ, nếu hoàng đế giao cho anh gả cho công chúa hoặc công chúa, hoặc gả con gái cho một người có thế lực, Lục Nghị làm sao có thể từ chối được. Đã như vậy, mùa hè này nàng không phải sẽ chịu tổn thất lớn sao? Vì vậy, phương án an toàn nhất là để Lục Nghị kết hôn vào mùa hè này càng sớm càng tốt. Ngay khi mẹ của Doan muốn hỏi Lục Nghị về việc sắp xếp hôn nhân, luôn có người cắt ngang. Cô đưa mắt nhìn về mùa hè này, trong mắt chỉ thấy Lục Nghị và đồ ăn. Thỉnh thoảng, cô bắt gặp ánh mắt của mẹ, nhưng lại không để ý đến sự lo lắng của mẹ. Mẹ Viên trong lòng thở dài, cô ấy bề ngoài nhìn có vẻ thông minh nhưng thực chất là một cô gái ngại không hề hay biết. Lục Nghị đứng dậy và nói chuyện riêng với Giang Chen Quang, người này thường xuyên gật đầu. Rất nhanh, Ken Phu cũng đi tới chỗ Lục Nghị, hai người trầm giọng nói chuyện. Ngay lúc mẹ Doan đang lo lắng, Ken Phu chào mọi người, nói rằng anh cần phải quay lại Lu Mansion để chuẩn bị và rời đi trước. Mẹ Doan đang định nhân cơ hội này để hỏi Lục Nghị, nhưng Lục Nghị đã lên tiếng trước, "Dì, Lục phủ cần một thời gian để sửa chữa. Tôi đã tính toán rằng 1 tháng là đủ. 1 tháng sau, tôi muốn cưới Dinh Xia. Chuyện này mấy ngày nữa ta sẽ chuẩn bị cầu hôn và hẹn gặp, ngươi nghĩ thế nào?" Sau khi nghe những lời này, mẹ Doan cuối cùng cũng buông bỏ gánh nặng trong lòng. Được rồi, con và Cẩm Hạ có thể bàn bạc. Tôi vừa mới ăn một miếng thịt, bệ hạ quá nóng nảy dù rất mong chờ lời cầu hôn của ngài nhưng tôi lại cảm thấy lo lắng một cách khó hiểu về việc kết hôn. Hơn nữa, đại nhân vừa mới khôi phục chức vụ, chính phủ bận rộn, Lữ phủ cũng cần tu sửa, lúc này hắn sắp lấy vợ, vướng vào nhiều chuyện, chỉ sợ sẽ bị choáng ngợp. Cơ Hạ chìm trong suy nghĩ, lông mày thỉnh thoảng nhíu lại, thậm chí tốc độ ăn uống cũng chậm lại. Lục Nghị là người giỏi nhất trong việc quan sát lòng người, hắn nhìn thấy tất cả những điều này trong mắt hắn, trong lòng không khỏi có chút hoảng sợ. Sự kết hợp của cả hai không phải là chuyện đương nhiên sao? Điều này khiến anh bối rối. Mọi người cùng trò chuyện, cười đùa và bữa ăn kéo dài từ trưa đến chiều. Lục Nghị nói với mẹ của Doan rằng anh sẽ đưa Dinh Xia đến Lu Mansion để cho bà xem những thứ bà Kiên hiểu rằng hai người đã 3 năm không gặp, chắc chắn có rất nhiều điều muốn nói, mẹ chỉ nhắc nhở bọn họ trời lạnh và đường trơn trượt nên chú ý an toàn. Lần này, Lục Nghị sử dụng cổ xe Ken Phu tìm được. Bên ngoài tuyết vừa mới ngừng, gió lại càng thêm buốt giá. Khoảng cách từ nhà hàng Giang Di đến Lục phủ không xa cũng không gần. Áo choàng mùa hè này có vẻ hơi mỏng, Lục Nghị không muốn cô lại bị cảm lạnh. Trên xe ngựa, Lục Nghị một tay vòng qua Cẩm Hạ eo, tay kia ôm chặt nàng trong lòng, tay kia nhẹ nhàng xoa xoa. Đầu mùa hè tựa vào vai anh, hơi thở ấm áp và trong lành của cô làm anh say đắm. Máy sưởi trong xe tỏa nhiệt, mùa hè này cô cảm thấy buồn ngủ. Đây là lần đầu tiên sau 3 năm cô cảm thấy thoải mái như vậy. Hiếm có mùa hè nào lại yên bình và tươi đẹp này. Thỉnh thoảng tiếng ngựa hí và tiếng quất roi lại thêm chút thơ mộng cho không gian ấm áp này. Nhìn cô gái trong vòng tay mình, Lục Nghị nhớ lại 3 năm trước, anh vốn tưởng rằng mình sẽ không bao giờ có thể ở bên cô nữa, nhưng bây giờ anh vẫn có thể ôm cô vào lòng, anh cảm thấy số phận đã rất tử tế với mình. Anh thầm biết ơn vì không chỉ số phận mà cả cô gái trong tay cũng là món quà tuyệt vời nhất của anh. Khi đến Lục phủ, Sầm Phục đã dẫn người đi dọn dẹp đại sảnh và thư phòng, hiện tại đang dọn dẹp phòng ngủ của Lục Nghị. Lữ phủ không có bị lục soát, chỉ là phong ấn, nên việc phân loại tương đối dễ dàng. Chú Dông và hàng chục người hầu cũ khác của Lu Mansion đã được Ken Phu thu hồi. Họ đều là những ông già đã chứng kiến Lục Nghị lớn lên. Khi nhà giờ đây nhìn thấy Lữ Nghị được phục chức và nhà họ Lữ lại thịnh vượng, họ lại mừng cho chủ nhân và lại bận rộn với việc nhà họ Lữ trở về với tinh thần phấn chấn,
Tất cả họ đều chào và chào đón anh ấy. Mùa hè năm nay, tôi ngồi trên xe ngựa ngơ ngác, vừa xuống xe đã bị gió lạnh đánh thức. Nhìn thấy cửa Lục phủ, cô nhớ tới lần đầu tới đây là để lấy súng, không khỏi mỉm cười. Chú Chung nhìn thoáng qua đã nhận ra Cơ Hạ, cô từng đến nhà đưa quần áo cho con trai lớn, khi trở về, cô chủ cũng mang theo một khẩu súng. Người đến Lục phủ, bọn họ đều có quan hệ với thiếu gia. Người duy nhất quan tâm chính là cô gái trước mặt, làm sao có thể không ấn tượng được. Giờ đây, nhìn thấy thiếu gia quay lại với cô gái này ngay sau khi ra tù, chú Dông đã hiểu phần lớn điều đó và mừng cho thiếu gia. Ria với ánh mắt đầy tôn trọng và yêu thương, nói với Lục Nghị rằng anh có thể vào thư phòng nghỉ ngơi trước. Cơ Hạ đi theo Lục Nghị thấp giọng nói, đại nhân, Lục phủ không có gì thay đổi, ta còn lo lắng ngươi trở về sẽ không thể ở trong đó. Sao không ở lại nhà ta một lát? Vài ngày. Khóe miệng Lục Nghị hơi nhếch lên, sống ở nhà anh à? Chúng ta còn chưa kết hôn, điều đó sẽ làm tổn hại đến danh tiếng của tôi. Đại nhân, ngài nói không sai, ngài chủ nhân chính trực, có thể nói hắn là người tự chủ, người khác sẽ không nói xấu. Đang nói chuyện, bọn họ đã đi tới cửa thư phòng. Lục Nghị mở cửa, vươn tay kéo Cẩm Hạ vào phòng, xoay người đóng cửa lại, ôm chặt cô vào lòng. Cẩm Hạ còn chưa kịp phản ứng, liền bị Lục Nghị hàng loạt hành động làm tay ôm lấy eo Jin Xia tăng lên, cô lập tức cúi đầu thấp giọng nói, thưa ngài, thưa ngài. Lục Nghị nhẹ nhàng nâng cầm cô lên, và bàn tay vốn đang ôm Lục Nghị của anh dần dần đến gần. Vòng eo của y nhẹ nhàng siết chặt trong giây lát rồi biến thành một cái vuốt ve dịu dàng. Lục Nghị hơi nhếch khóe miệng, một cái chạm nhẹ cũng không giải quyết được vấn đề. Đại nhân, ngài có ý đồ gì? Đương nhiên là muốn tự mình giải thích. Chưa nói xong, hắn đã ấn tay Cẩm Hạ vào tường, ánh mắt càng trở nên quyến rũ hơn, môi dần dần tiến lại gần Jin. Lúc này, Sầm Phù đẩy cửa đi vào, vừa nhìn thấy cảnh này, lập tức quay người, nhanh chóng đóng cửa lại, mỉm cười nhẹ, tôi chỉ đến báo cho anh biết, phòng ngủ đã được dọn dẹp sạch sẽ. Lên đi, thưa ngài, xin gì cả. Nói xong, anh ta vội vàng rời đi. Lục Nghị nhìn ra cửa và khịt mũi trong lòng, Ken Phu, khi nào tôi sẽ tính sổ với bạn? Có thời gian. Chủ nhân của ta hẳn là khác. Cô cố gắng thoát khỏi vòng tay của Lục Nghị, tôi sẽ để anh đi bây giờ, nhưng anh sẽ không thể trốn thoát cho đến ngày cưới. Lục Nghị nghĩ thầm. Cẩm Hạ xấu hổ đỏ mặt, vội vàng đi uống nước, trong khi Lục Nghị nhìn theo bóng lưng cô với nụ cười trìu mến. Lục Nghị đi đến gần Cẩm Hạ, thấy khóe miệng cô đang uống trà bị bẩn, liền lấy khăn tay từ trong tay.